Mình là Liericel và trong video này thì chúng ta sẽ cùng nhau tiếp tục sử dụng Puppeteer ở trong N8N để làm tác vụ với cả những cái web phải nhập dữ liệu cơ bản như comment của bạn Ngọc Thanh Nguyễn này nhé. Rồi, thế thì ở đây chúng ta sẽ xử lý như thế nào? Thì đầu tiên có một cái mà mình đã nói với các bạn từ những video trước rồi, đấy là ở trong N8N này chúng ta sẽ có Puppeteer ở trong cái community node đúng không? Chúng ta sẽ có Puppeteer ở đây. Tuy nhiên thì mình cũng khuyên các bạn là các bạn nên cài trước Puppeteer trên máy tính riêng của các bạn. Đấy, và các bạn có thể viết code về nó. Thì tại vì sao? Tại vì cái việc mà các bạn viết trên một cái IDE hoặc các bạn có một cái text editor để các bạn viết ra những cái code thì nếu mà nó có lỗi ở đâu ạ, các bạn cũng sẽ debug nó một cách dễ dàng hơn. Đó, và cái kết quả của cái code đấy các bạn sẽ đưa vào trong Puppeteer trong N8N để nó thành một cái luồng tự động để chạy nhé. Thế thì quay lại với cả câu hỏi của bạn Ngọc Thành Nguyễn, đấy là sẽ có một số những trang web về nhập dữ liệu cơ bản. Thì có cách nào làm được không? Ví dụ như những cái trang web tra cứu này, hay là những cái trang web mà chúng ta đơn giản như Google đi, các bạn phải nhập từ khóa vào xong chúng ta mới tìm kiếm đúng không? Thì chúng ta sẽ ứng dụng Puppeteer như thế nào? Thế thì cái câu trả lời là nhé, hiện tại ấy, những cái trang web mà các bạn phải nhập dữ liệu vào thì rất là nhiều trang nó đã triển khai thêm những cái captcha rồi. Ví dụ như là ở đây chúng ta có cái gì tra cứu phạt nguội đi chẳng hạn, đây tra cứu phạt nguội này. Thì khi mà các bạn nhập xong biển kiểm soát thì chúng ta cũng sẽ phải điền cái mã bảo mật này vào. Đó, thì đây là một cái quy trình mà không thể tự động được rồi. Hoặc là những cái trang khác, ví dụ như là tra cứu những cái gì, tra cứu mã số thuế đi. Đây, tra cứu mã số thuế thì khi mà các bạn nhập vào đây thì nó cũng yêu cầu mã xác nhận nhé, hoặc là những cái trang web khác nó sẽ yêu cầu những cái mã captcha. Đó, ngay cả Google khi mà các bạn nhập một cái text vào đây á và các bạn ấn nút search này thì có thể nó cũng sẽ phát triển những cái mà nó chặn bot, nó sẽ yêu cầu các bạn vào nhập captcha. Đấy, thì cái việc mà chúng ta thao tác nhập dữ liệu cơ bản nó sẽ gặp nhiều khó khăn, nhưng mà biết thêm thì cũng là tốt đúng không? Thì ở video này mình sẽ hướng dẫn các bạn để chúng ta dùng Puppeteer, chúng ta mô phỏng những cái hành động, chúng ta điền dữ liệu, sau đấy chúng ta bấm nút như thế nào nhé. Rồi, thế thì bây giờ quay lại với cả Puppeteer này, Puppeteer ở trên máy tính của mình. Thì ở đây mình đã tiến hành trước đấy, mình import Puppeteer vào rồi. Và bây giờ thì mình sẽ viết ra một cái hàm để bắt đầu nhé. Thì Puppeteer nó sẽ chạy những cái hoạt động gọi là bất đồng bộ, thì chúng ta sẽ phải thêm vào những cái promise này, hoặc là chúng ta sẽ phải đưa vào đấy là async await để chúng ta gọi là hành động sau nó sẽ chờ hành động trước. Nên mình sẽ viết là, thay vì viết là function thì mình sẽ viết đấy là async function ở đây. Đấy, xong mình sẽ đặt tên cho cái function của mình. Thì function của mình nó sẽ là ví dụ như function test đi. Đấy, đặt theo cho nó dễ thôi. Đấy, thì trong cái function này thì cái này mình đang dùng là WebStorm nhé. Nó gọi là WebStorm. Thì với cái WebStorm này các bạn mình khá là thích, nó là miễn phí. Thì cái này nó có gợi ý cho mình này. Đấy, thì mình chỉ cần ấn cái tổ phím là Ctrl A thôi. Đây, nó gợi ý cho mình đấy là đầu tiên thì khi mà mình khởi tạo cái này thì mình sẽ cần tạo ra một cái browser. Đúng không? Chúng ta sẽ chạy browser thì nó sẽ là cái biến browser ở đây, và chúng ta sẽ có là await, là chúng ta sẽ gọi là chờ cái hành động nó thực thi ấy. Đấy, chúng ta sẽ await cái puppeteer.launch, và cái này headless bằng phones có nghĩa là gì? Có nghĩa là chúng ta sẽ chạy, nó không phải chạy headless, không phải chạy cái chế độ mà nó ẩn cửa sổ á, mà cái này nghĩa chúng ta hiện cửa sổ lên nhá. Thế thì khi mà các bạn mới có cái này thôi thì bây giờ mình sẽ viết xuống dưới này là chạy này, là test này. Rồi mình lưu lại, và ở dưới này mình sẽ dùng cái node index.js đây, enter một cái thì các bạn sẽ thấy lúc này cái cửa sổ nó sẽ mở ra. Đó, đây cái cửa sổ nó sẽ mở ra, nó chính là cái puppeteer.launch, và nó sẽ mở lên một cái cửa sổ như thế này. Thì bây giờ mình sẽ đóng cái cửa sổ lại thôi, Ctrl C để ngừng cái hoạt động này lại này. Rồi tiếp theo, sau khi mà mình đã mở được một cái cửa sổ lên rồi thì mình sẽ làm gì? Thì mình sẽ muốn là mình sẽ đi tạo ra một cái page, đúng không? Một cái, đây mình tạo một cái trang mới, thì cái này rất là tiện, nó gợi ý cho mình rồi nhé. Đấy, page này bằng await browser.new page, có nghĩa nó sẽ tạo ra một cái trang mới, và mình hoàn toàn mình lưu lại, mình test ở đây cho các bạn luôn. Đó, các bạn thấy không? Nó sẽ mở ra cái trang mới, và ở đây ấy, các bạn để ý là cái vấn đề này nó đang bị cái này, nó không được toàn bộ trang, cái này nó gọi là cái viewport, nó có vấn đề. Thì bây giờ mình sẽ phải viết vào đây
một cái option này. Thì trong cái option này mình sẽ có cái gì? Đấy là mình sẽ phải chỉnh cái gọi là headless bằng phone này nhá. Mình sẽ viết thêm một cái là default viewport ở đây. Đấy, các bạn nhìn thấy default viewport này. 2 chấm là none. Null. Đấy, rồi nhá. Thì cái việc mà các bạn chỉnh cái này thì nó sẽ, bây giờ các bạn để nó null này, thì bây giờ nó sẽ lấy ra cái viewport lớn nhất. Đấy, thì bây giờ chúng ta có thể lưu lại và test thử lại một lần nữa nhé. Đó, đến lúc này các bạn thấy không? Cái phần trắng nó đã hiển thị ra hết rồi. Và các bạn hoàn toàn có thể thay đổi cái kích cỡ của cái cửa sổ nhé. Các bạn thấy là cái cửa sổ nó đang chưa mở hết đúng không? Thì các bạn hoàn toàn có thể thay đổi cái kích cỡ cửa sổ bằng cách đấy là ở trong phần option này này, các bạn thêm cho mình một cái đằng sau đấy là ARGS ở đây. Đấy. 2 chấm và các bạn mở cái ngoặc vuông ra, các bạn sẽ viết một cái mảng đây cho mình. Đấy là các bạn sẽ viết Windows size đấy bằng 1920,1080. Đấy, đây là cái kích cỡ cái cửa sổ của các bạn nhé. Lưu lại này, bây giờ chạy một lần nữa này. Thì các bạn thấy không? Đấy, cái cửa sổ mình nó mở to hẳn lên rồi. Đó. Và mình thì mình sẽ muốn là ở đây nó sẽ không cần là to quá, thì mình có thể đổi sang là cái gì 1280 nhân 720 đúng không? Chúng ta quá quen thuộc với cả những cái kích cỡ này rồi, mình không cần phải giải thích thêm nữa nhé. Rồi, thế thì sau khi mà chúng ta có được một cái new page này rồi thì chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ đi đến là đây, nó lại gợi ý này là await. Cái page này bây giờ chúng ta sẽ muốn là nó truy cập vào một trang web đúng không? Thì chúng ta sẽ viết là await đấy, page này chấm go to, đấy là chúng ta sẽ đi đến trang web nào. Thì nó gợi ý cho mình là https đấy www.google.com. Đó. Thì bây giờ lưu lại và chúng ta test lại nhé. Đấy, thì khi mà chúng ta mở page này ra, nó sẽ đi đến trang google.com. Đó. Và khi mà chúng ta đi đến google.com này thì một cái cửa sổ ấy nó sẽ hiện ra. Đây là cái cửa sổ nó yêu cầu chúng ta cho phép nó những cái cookie của nó. Thì khi mà chúng ta sử dụng Puppeteer nhé, thì mỗi lần các bạn chạy lại một lần nữa này thì nó sẽ luôn luôn nó mở ra một cái gọi là một cái browser để chúng ta test, Chromium để test. Thì tất nhiên là nó sẽ có cách để các bạn có thể sử dụng được cái profile Chrome hiện tại của các bạn đó. Đấy. Nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ làm ở cái mức độ cơ bản nhé, là coi như mỗi lần mở thì các bạn sẽ mở ra một cửa sổ mới như thế này, và mỗi lần mở thì các bạn sẽ gặp phải vấn đề đấy là chúng ta sẽ bị hiển thị ra cái bảng này. Thế thì bây giờ làm thế nào để mà chúng ta có thể mô phỏng cái hành động để chúng ta ấn vào cái nút này đúng không? Đấy. Thế thì ấn vào nút này á thì đầu tiên chúng ta sẽ phải chờ cho nó hiện ra đã. Đó. Thế thì ở trong Puppeteer á, nó có một cái nó gọi là await này, page này, chấm này, wait for selector này. Đấy. Wait for selector có nghĩa gì? Có nghĩa chúng ta chờ cái selector để nó hiện ra đã thì chúng ta mới bấm. Đấy. Thì có những cái web nó load chậm nhá. Mà nếu các bạn làm cái thao tác chúng ta bấm nút luôn thì nó sẽ bị lỗi. Tại vì lúc ấy cái selector nó chưa hiện ra. Thế thì cái selector này nó như thế nào thì các bạn có thể nhìn thấy cái giải thích ở đây này. Đấy. Cái selector ở đây nhá, nó sẽ bao gồm những cái này, nó là string, chúng ta sẽ cần phải đưa cái selector vào. Thế thì cái selector ở đâu? Thì bây giờ tạm thời mình comment nó lại đó và mình sẽ chạy lại này. Đấy, thì khi mình mở ra nhá, mình sẽ click chuột phải vào trong cái này. Ví dụ như mình không muốn đồng ý cookie, mình click chuột phải, mình chọn inspect vào. Đó, các bạn sẽ thấy là khi mà mình chọn đây, mình sẽ chọn lại một lần nữa này, inspect này. Thì các bạn sẽ thấy rằng đây là cái thẻ mà nó gọi là cái thẻ này nó sẽ đại diện cho cái nút này. Đấy, thế thì ở trong cái thẻ các bạn sẽ thấy nhá, nó có là div này, class này bằng một cái gì đấy, role bằng none này. Đấy. Thì cái selector của chúng ta nó có thể là cái ID, nó có thể là class, đấy, nó có thể là những cái đối tượng khác, những cái attribute khác. Thì ở đây mình sẽ lấy theo class, đấy, mình sẽ copy cái class này. Đây nha, mình copy cái phần trong này nhé. Và ở đây cái phần wait for selector này á, mình sẽ điền vào đây là như thế này. Đấy. Nhưng mà ở đây ấy, các bạn sẽ phải đọc một chút về cái selector nhé. Đây selector, selector, đấy, selector. Cái này thì nó sẽ theo cái CSS ở đây, CSS selector reference. Thì ở đây đối với elements thì các bạn sẽ viết là bình thường. Đối với những cái ID thì các bạn sẽ thêm cái dấu sao ở đằng trước. Đối với class các bạn sẽ thêm cái dấu chấm ở trước. Đấy.
hoặc là các bạn có thể viết ở đây đấy là attribute này, các bạn có thể viết cái dấu ngoặc vuông ra đó. Thì cái việc mà các bạn sử dụng CSS selector ở đây á, nó sẽ giúp cho các bạn chọn được cái thẻ đấy, cái thẻ mà các bạn đang muốn chọn vào. Rồi, thế thì bây giờ quay lại đây nhá. Cái của chúng ta vừa nãy đây, các bạn đang nhìn thấy đây nó là class đúng không? Thì theo nguyên tắc của class á, là chúng ta sẽ phải viết dấu chấm. Đó. Và cái class này chúng ta sẽ thay cái dấu cách này bằng dấu chấm. Có nghĩa chúng ta ở đây chúng ta có cái class là QS5GU này, SI4VM này. Đấy, thì chúng ta sẽ chấm QS5GU chấm SI4VM. Thế thì sau khi mà chúng ta đã wait chờ cho nó load xong nữa, thì tất nhiên là ở trong cái wait for selector nhé, chúng ta sẽ có cái option này. Cái option của nó sẽ có những cái gì? Cái option chúng ta sẽ có đấy là chúng ta sẽ, các bạn có thể đọc tài liệu thôi. Đây, các bạn có thể xem cái này. Wait for selector thường là người ta sẽ để nó, chúng ta sẽ không thêm cái option đằng sau. Các bạn có thể thêm option vào đằng sau cũng được. Đây, ví dụ như visible đây. Đấy, chúng ta có chờ cho nó hiển thị ở trong DOM hay không. Đó. Hoặc là chúng ta có thể chờ cho nó khi nào nó ẩn khỏi DOM, nó không hiển thị đi nữa. Chúng ta cũng có timeout, ví dụ như là có những người web mà nó load mãi không xong, chúng ta không chờ được. Đấy. Thì chúng ta sẽ bảo là tôi cho timeout nó chỉ khoảng 30 giây thôi. Đấy. Nhưng mà thường là mình sẽ để nguyên như thế này nhé, để như này thôi. Thế thì sau khi cái selector này nó hiện ra thì chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ await page này chấm click. Đấy, nghĩa chúng ta sẽ ấn vào cái selector đấy đúng không? Đó, ấn vào đúng cái selector này mà chúng ta vừa chọn này. Rồi nhá, bây giờ mình sẽ dừng cái cũ lại, mình sẽ lưu lại và bây giờ mình chạy cái mới này. Đó, các bạn thấy không? Nó vừa hiện ra, nó biến mất rồi. Đấy là chúng ta đã bấm vào nó rồi. Đấy. Và sau khi mà chúng ta bấm xong thì chúng ta sẽ muốn nhập vào cái thanh này đúng không? Đấy. Chúng ta sẽ nhập vào thanh này. Thế thì bây giờ để nhập vào một cái thanh này thì chúng ta cần phải làm gì? Chúng ta cần phải chờ cái thanh này nó hiện ra đã. Đó. Thì chúng ta sẽ lại áp dụng cái logic đấy. Các bạn sẽ lại inspect cho mình. Đây thì đây chúng ta sẽ có một cái gọi là text area này, class này. Đấy. Ngoài class ra thì chúng ta cũng sẽ có ID này, thì các bạn hoàn toàn có thể các bạn sử dụng wait for selector theo ID cũng được, theo class cũng được. Đấy. Thì nếu mà ID các bạn sẽ thêm cho mình dấu thăng, còn class các bạn thêm cho mình dấu chấm, thì ở đây mình sẽ lấy cái class này. Đó, thì mình sẽ lại viết đấy là await page này. Page này, wait for selector này. Đấy. Và cái selector lần này của mình nó sẽ là chấm glsif ở đây. Rồi nhá. Thế thì sau khi mà chờ xong thì mình sẽ làm gì? Mình sẽ viết đấy là await này, page này. Lúc này không phải click nữa mà lúc này sẽ là type, có nghĩa là mình sẽ điền vào đấy á. Đấy, mình sẽ điền vào cái selector là gì? Đây. Chấm vào đây và tiếp theo cái text mà mình điền vào đây là gì? Mình sẽ điền là ví dụ như là mình muốn tìm kiếm về loài mèo đi, mình sẽ điền là cat ở đây. Đó. Ok nhá. Rồi bây giờ mình sẽ đóng cái cũ lại và bây giờ mình sẽ lưu, mình sẽ chạy lại cái mới. Đó, các bạn thấy không? Khi mà mình vào đến đây mình đã điền cat vào rồi. Đấy. Nhưng mà nhé, các bạn có thấy là vừa rồi mình làm nó nhanh quá không? Có nghĩa là mình vừa mới tắt cái nút này đi này, mình đã điền cat vào luôn này. Đấy. Thì cái hành động đấy nó không giống con người làm đúng không? Thì chúng ta có thể thêm vào những cái đoạn delay. Đấy. Thì hồi trước ở Puppeteer nó có cái thuộc tính đấy là gọi là delay thì phải, mình không nhớ lắm, ví dụ như Puppeteer delay. Đây. Cái này, đây page này. Hồi trước Puppeteer nó có một cái gọi là wait for timeout, nhưng mà cái wait for timeout bây giờ á nó bỏ rồi. Đó, các bạn có thể tìm ở đây đấy là page này, wait for timeout. Đây. Thì cái này bây giờ nó bỏ rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ không dùng cái đấy, mà các bạn hoàn toàn có thể tạo ra một cái timeout bằng cách đấy là ở đây nhá. Bây giờ chúng ta sẽ vào cái trang này, chúng ta sẽ wait này, xong chúng ta sẽ click cái cookie. Thì trước khi click cookie mình sẽ muốn nó chờ 2 giây, thì mình sẽ viết đấy là await new promise, mình sẽ tạo ra một cái promise. Đấy, promise nó là kiểu một cái lời hứa mà mình sẽ thực hiện sau. Đấy. Thì mình sẽ để là result. Đấy, result cái gì? Result là set timeout, đây nó cũng gợi ý cho mình rồi. Đây set timeout này. Result là 1000, ở đây 1000 là 1000 millisecond là 1 giây á. Thì các bạn hãy nhớ cái syntax này nhá. Await new promise result set timeout, có nghĩa là cái này nó sẽ set một cái timeout để sau 1 giây bắt đầu nó thực thi.
Thì ở đây chúng ta await thì có nghĩa chúng ta sẽ chờ cái này nó đi xong thì chúng ta mới đến tiếp cái này. Thì có nghĩa ở đây chúng ta chờ 1 giây thì mình có thể tăng lên thôi, là chờ 2 giây đi chẳng hạn. Đó. Thế thì sau khi mà ấn xong cookie rồi chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ chờ tiếp 2 giây để chúng ta mới gõ chữ vào. Đó. Đúng không? Rồi nhá, bây giờ mình sẽ đóng cái này lại, lưu lại này và bây giờ chạy này. Đó, chờ 2 giây 1 2, đấy đóng, chờ tiếp 1 2. Đấy, bắt đầu nó mới gõ chữ kép vào. Và các bạn thấy là cái tốc độ gõ chữ kép của mình nó vẫn hơi nhanh đúng không? Thì bây giờ ở đây cái time này nó sẽ có một cái đấy là các bạn chọn vào đây. Cái time này nó sẽ có đấy là option của chúng ta. Cái phần option trong này chúng ta có gì? Chúng ta sẽ có delay. Đó. Cái delay của chúng ta đấy là khi mà chúng ta gõ mỗi cái ký tự nó sẽ delay bao nhiêu. Ví dụ nhá, mình có thể viết ở đây là delay 500 millisecond đi, có nghĩa là 0,5 giây. Cứ 0,5 giây thì mình sẽ gõ một lần. Rồi bây giờ lưu lại, mở một cái lên. Rồi chờ 1 giây, 2 giây, đóng này. Chờ tiếp 2 giây bắt đầu nó gõ. Quên mình sẽ viết vào đây đấy là mình sẽ cần kiểm tra lại cái delay. Tự dưng mình bị quên mất cái đoạn delay này rồi. Cái đoạn delay mình không nhớ là nó delay bao nhiêu ấy nhỉ. Paste time, mở ở đây delay. Đấy, cái gì không nhớ không biết thì mình sẽ tra Google nhé. Thì mình sẽ xem là cái này. Đây, quên mất, chúng ta sẽ phải viết là delay như thế này. Đó. Delay thay vì là 500 như thế này, mình sẽ viết là delay ví dụ như là 400 thôi. Ok. Tắt đi, lưu lại. Rồi chạy. Bây giờ chúng ta sẽ chờ nào. 1 2 đóng. 1 2 bắt đầu gõ. Đó. Thấy không? Còn thấy không? Bây giờ nó gõ chậm hơn này. C A T, mỗi cái cách nhau 400 millisecond. Đấy. Thế thì sau khi mà chúng ta gõ xong thì chúng ta sẽ muốn làm gì? Chúng ta sẽ muốn ấn một cái nút này đúng không? Để đi tìm kiếm. Cái này mình đang để tiếng Đức, mặc định tiếng Đức thì mình cũng rồi thì chắc là các bạn cũng sẽ không gặp vấn đề gì đâu. Đấy, đến đây thì chúng ta lại có cái nút này này, lại có một cái class này này. Đấy. Thì bây giờ chúng ta lại làm cái công việc đấy là await new promise. Lần này mình sẽ để chờ 1 giây thôi. Đấy, gõ xong rồi chờ thêm 1 giây nữa. Và tiếp theo đấy là await này, page này, chấm này, wait for selector. Thì thực ra là đến đoạn này cái selector nó sẽ load xong rồi. Nhưng mà mình vẫn cứ chờ thôi nhé. Chờ đi. Đấy, chờ cái selector này. Và sau khi mà chờ xong thì chúng ta sẽ làm gì? Await này, paste này, chấm, click. Đó. Mình sẽ click vào đúng cái selector đấy thôi. Rồi. Và đến đây thì chúng ta coi như là chúng ta xong rồi. Đấy, bây giờ mình sẽ chạy lại nhé. Và lần này thì để xem nào. Chạy này. 1, 2, đóng. 1, 2, gõ. 1. Đó, bấm. Thì đến đây, đây là cái mình bảo với các bạn là cái mà Google nó sẽ chặn bot. Đấy, thì các bạn sẽ phải nhập những cái captcha xác thực rồi. Thì để mà thoát được cái việc mà chặn bot á, thì ở trong Puppeteer nó sẽ có những cái phương thức ở trong này. Ví dụ như là ở trong cái argument nó có rất là nhiều. Các bạn có thể gọi là chạy cái chế độ gọi là ở đây chúng ta có stealth mode này, hoặc là ở trong này chúng ta sẽ có những cái chế độ mà nó nhằm mục đích là nó tránh cái việc mà chúng ta bị coi như là bot ấy. Đấy, tại vì ở đây chúng ta cái hành vi chúng ta rất là giống người đúng không? Thì không có cái việc gì mà tại sao lại bị coi là bot cả. Đấy, nhưng mà đến đây thì các bạn cũng hiểu được về cái cách mà chúng ta dùng Puppeteer để chúng ta đi đến từng trang này, chúng ta chờ cái selector nó load ra này, chúng ta tạo ra những cái timeout để chúng ta chờ này. Đấy, xong rồi chúng ta đi click vào trang để chúng ta gõ chữ như thế nào này. Đấy, thì đấy là cách để các bạn sử dụng Puppeteer cho những cái công việc đấy. Còn tất nhiên nhé, là bây giờ thì cũng nếu mà các bạn muốn đi tìm các bạn muốn đi gọi là các bạn đi tìm ở trên Google đúng không? Thì các bạn chẳng tội gì các bạn gõ vào cái thanh tìm kiếm xong các bạn ấn nút cả, mà bây giờ các bạn gõ thẳng lên thanh chỉ duyệt này, các bạn để cái gọi là để cái search engine, để cái máy tìm kiếm mặc định nó Google thì nó sẽ tìm ra cái Google nhé. Rồi, thế thì bây giờ đây là cái kết quả của chúng ta. Thì các bạn hoàn toàn có thể copy cái này. Đó. Và các bạn sẽ đưa vào trong NTunner. Chúng ta sẽ đưa vào trong cái nút Puppeteer này và các bạn chọn cho mình là Run Custom Script. Đó, ở đây thì cái Custom Script này các bạn có thể để ý nhá, là các bạn có thể đưa toàn bộ cái code này vào cũng được, hoặc là các bạn chỉ cần đưa từ cái phần paste vào thôi, hoặc là các bạn đưa từ phần browser vào thôi. Đấy, tại vì ở trong này chúng ta đã gọi là có một cái môi trường nó khởi tạo sẵn rồi. Đấy. Giờ mình sẽ xóa cái đi, mình đưa vào đây thôi.
Đây, đưa cái này vào. Thế thì các bạn có một cái phải lưu ý này. Đấy là chúng ta dùng page này, dùng browser này hay dùng Puppeteer này, chúng ta sẽ có cái dấu đô la đằng trước. Đó. Thì ở đây mình sẽ đưa cái dấu đô la ở đây đằng trước thôi. Thì lúc này browser và page nó sẽ là cái biến, nó sẽ được gọi là từ cái này, từ cái Puppeteer này nó sẽ chúng ta sẽ không cần phải khai báo thêm cái page với cả cái browser là có dấu đô la nữa, tại vì ở đây chúng ta sẽ có được từ Puppeteer rồi. Thì đến đây nhá, bây giờ mình sẽ đi return, mình sẽ phải đi return một cái kết quả nào đấy đúng không? Thế thì return, bây giờ chúng ta sẽ đi return cái gì? Hiện tại thì mình sẽ muốn return là một cái ảnh, mình muốn chụp lại màn hình để mình xem là liệu nó có đang ở cái màn hình bot không. Thế thì bây giờ làm cách nào để return ảnh nhá? Thì ở trong này này, ở trong Puppeteer này nó có một cái nó gọi là await page.screenshot. Đấy. Thì cái screenshot này nó sẽ tạo ra cái ảnh và nó sẽ lưu ảnh vào trong máy của các bạn. Ok. Thì ở cái này bây giờ mình ấn click xong này, mình cũng sẽ cho nó chờ 1 giây. Đó. Mình sẽ cho nó chờ 1 giây và sau khi mà nó chờ hết 1 giây rồi thì nó sẽ đi làm việc đấy là await page.screenshot ở đây. Rồi thế thì screenshot cái gì? Thì và chúng ta sẽ return như thế nào á? Thì ở trong cái tài liệu Puppeteer ở đây này họ có nói rất là tiện cho các bạn. Đây, N8N Node Puppeteer, cái này là nơi các bạn cài Node Puppeteer rồi đúng không? Thì ở đây họ có rất là nhiều những cái hướng dẫn các bạn. Và đây nhá, trước khi mà chúng ta nói đến cái phần sau thì có một cái mình muốn nói, đấy là các bạn cái Puppeteer các bạn hay nói mình là nó bị đỏ lòm, xong nó báo lỗi là thiếu cái lib go object này vân vân. Đấy, thì đây là cái troubleshoot của họ. Đây là cái mà cái lỗi các bạn hay gặp, thì các bạn có thể vào đây các bạn xem cách xử lý nhé. Rồi thế thì bây giờ để mà trả về cái ảnh, các bạn kéo xuống phần custom script cho mình. Xong các bạn sẽ xem cái ví dụ này của nó. Đây, cái ví dụ về gọi là về screenshot đây. Chúng ta sẽ xem đấy, working with binary data. Đấy. Thì các bạn sẽ copy cái đoạn này cho mình. Đây, copy đến cái đoạn này. Ok. Từ cái phần image data của chúng ta nhé. Rồi. Thì các bạn có thể bỏ cái này đi, các bạn paste vào đây. Và ở đây cái page này của chúng ta á, nó là cái biến này rồi, nên các bạn không cần cái dấu đô la nhé. Hoặc nếu các bạn muốn giữ cái dấu đô la thì các bạn sẽ phải xóa cái dòng đi và các bạn sẽ để cái page ở đây. Đấy, các bạn sẽ phải cho dấu đô la vào tất cả những cái page này. Nhưng mà xóa đi nó sẽ đơn giản hơn. Đấy. Rồi. Thế thì đến cái đoạn này là như thế nào? Là sau khi mà nó ấn nút, nó chờ 1 giây thì nó sẽ chụp một cái ảnh. Và cái ảnh đấy nó sẽ được return về ở trong N8N. Đó. Thế thì bây giờ nhá, mình sẽ thử chạy này. Test này. Thì cái đoạn này chúng ta sẽ có cái gì đây? Đây là missing X server. Tại vì sao? Tại vì cái Puppeteer này mình không cài ở trên máy này của mình. Nhầm, N8N mình không cài trên máy của mình. N8N này mình cài trên một cái server ở bên ngoài. Các bạn có thể tưởng tượng như các bạn đi thuê VPS các bạn chạy hoặc các bạn cài trên một cái máy khác. Và cái máy đấy thì nó không có cái gọi là X server để chúng ta có thể chạy gọi là headless bằng phone ở Puppeteer. Nhưng Puppeteer mà các bạn cài trong N8N á, thì các bạn chạy headless hay là không thì nó sẽ có cái phần option ở đây. Đây cho chúng ta đấy là các bạn có thể chạy headless mode. Đấy, có hoặc không. Đấy. Thì ở phần này thì mình có thể bỏ cái đoạn này đi. Mình hoàn toàn có thể bỏ cái đoạn này đi. Đấy. Và bây giờ nhá, mình sẽ ấn test lại một lần nữa này. Thì lúc test này, đấy chúng ta sẽ chờ nó xoay xong. Sau khi xoay xong thì chúng ta sẽ có được kết quả của chúng ta. Đấy là nó sẽ trả về chúng ta một cái output ở đây. Đấy. Thế thì đây là cái file chúng ta, và các bạn có thể ấn download này. Đấy, download screenshot này. Xong các bạn mở nó lên này thì các bạn sẽ thấy là đây chính là cái hình của chúng ta. Và đây chính là cái đoạn mà chúng ta bị chặn ở báo bot rồi nhá. Rồi. Thế thì bây giờ đến đây là coi như là đã xong cái phần nội dung của Puppeteer với cả N8N để truy cập rồi. Nhưng mà mình sẽ nói thêm cho các bạn, đấy là ở đây chúng ta chỉ có download đúng không? Đấy. Mà bình thường á, nếu mà các bạn tìm một cái ảnh ở trên mạng, ví dụ như cái ảnh này, xong là các bạn các bạn copy cái đường link, xong các bạn ở trong Puppeteer, ở trong N8N các bạn cho vào một cái HTTP request notes này, paste cái đường link này, các bạn test này, thì các bạn sẽ thấy rằng ở đây chúng ta có nút view và nút download đúng không? Thì các bạn có thể nhìn thấy cái ảnh. Rồi.
Nhưng mà ở trong Puppeteer này thì chúng ta lại không có cái đấy. Đấy. Ở trong Puppeteer này tại sao mà cái output của chúng ta nó lại không có nút view mà nó chỉ có cái nút download thôi. Thì cái này thì mình có xem ở trong những cái nhóm ở trên cộng đồng N8N á, thì hiện tại vẫn chưa có cách xử lý đâu, nhưng có một cái cách gọi là workaround, gọi là chúng ta sẽ đi đường vòng để các bạn có thể nhìn được cái ảnh này mà các bạn không cần phải tải về trực tiếp nhé. Đấy là cái ảnh này này, nó đang là một cái binary. Đấy, mặc dù nó ghi là nó là encode 64 rồi nhá. Thì bây giờ mình sẽ cộng ở đây này, xong các bạn viết cho mình là binary ở đây. Đấy. Binary thì chúng ta sẽ chọn một cái extract from file này. Đấy, và các bạn sẽ chọn đấy là move file to cái base 64 này. Và đây là cái tên của nó là screenshot đúng không? Thì cái này các bạn sẽ viết cho mình là screenshot ở đây. Đấy, xong rồi test này. Đấy, thì đến lúc này chúng ta sẽ có được một cái đoạn dữ liệu như thế này nhé. Và cái đoạn này thì bây giờ chúng ta sẽ làm gì? Bây giờ chúng ta sẽ lại gõ vào đây. Đấy là base 64. Đấy. Đấy, chúng ta sẽ lại phải convert nó ngược lại thành file. Đó. Và bây giờ thì đây là data đúng không? Thì cái này mình cũng để vào data. Đó, và mình ấn test này. Thì đến lúc này chúng ta sẽ có được cái ảnh đấy. Có nghĩa là chúng ta sẽ đi convert ngược đi, chúng ta sẽ convert ngược về và chúng ta sẽ có cái ảnh. Và bây giờ các bạn ấn view thì đây chúng ta cái ảnh đấy rồi, các bạn không cần tải về, các bạn cũng thể view được cái ảnh đấy. Thì đấy là cách để mà các bạn có thể view được ở trong cái node Puppeteer nhé, mà các bạn chọn custom script nhé. Đấy. Thì còn nếu các bạn chọn cái phần get screenshot ở đây á, thì các bạn có thể view được một cách rất là dễ dàng, nó không vấn đề gì cả. Nhưng mà vấn đề là các bạn nếu mà view ở đây thì các bạn sẽ không nhập được cái đoạn code các bạn thôi. Rồi, thế thì trước khi mà kết thúc video này thì có một cái nữa mình muốn nói thêm cho các bạn. Đấy là ở trong này các bạn để ý là khi mình viết là puppeteer.launch đúng không? Xong mình sẽ phải viết ra những cái argument này, những cái default viewport vân vân này. Đấy, thì khi mà cái người mà họ làm ra cái node Puppeteer này họ đã đưa nó vào trong phần option này rồi. Đấy. Nó nằm ở trong phần launch argument này. Đấy. Các bạn hãy để ý là ở đây chúng ta có cái gì? Argument là Windows size 1280720 đúng không? Thì các bạn có thể add một cái argument đây, các bạn có thể viết vào đây để là Windows size 1280720 hoặc là 1920 1080 thì nó sẽ tương ứng với cả việc các bạn viết ở trong này. Đó. Thì khi mà các bạn viết vào đây các bạn sẽ không cần viết ở trong này, các bạn có thể bỏ cái phần args này đi nhé. Đấy. Thì đấy là cái launch argument ở đây. Và ngoài ra thì các bạn có thể tìm ra một số những cái khác hay ho. Đấy, ví dụ như là ở đây chúng ta sẽ có best size này, hoặc là emulate device này. Thì cái emulate device này nó sẽ giúp cho các bạn có thể gọi là giả lập thành một cái thiết bị nào đấy, nó không phải là máy tính. Ví dụ chúng ta sẽ có BlackBerry này, hoặc là chúng ta sẽ có iPad này, hoặc là chúng ta sẽ có iPhone. Đấy, hoặc là chúng ta sẽ có Nexus, hoặc là Google Pixel hay Motorola vân vân. Đó. Thì đấy cũng là một cái nữa nhá. Và ngoài ra thì nó còn thêm rất là nhiều những cái, ví dụ như timeout chúng ta sẽ chờ bao nhiêu, wait until thì cái này mình có nói ở video trước rồi. Ok. Rồi thì đấy là toàn bộ nội dung của video ngày hôm nay.